bốc chốt cho là bay ban ra xí thu là bay có một thay cho ăn xuống ram này bao rồi đó không bông ba mình ba bốn nghe cái màu mùi chật ở đây được dùng xem tia hả tại cái mông tia của bạn mày ban màn lô nó hả ban màn lô đó ngày lô mà ngái xa sầm lô lụa tao nó cái lụa lại như nan thì lụa hai lá cái lụa nó thì lại bờ đi hàng cái bao lụa cái lụa nó này hàng cái bao lụa cái nó bao nhiêu tiền có chám thế không có chám không